Nè giờ em là Ngọt quá thì bán tên ăn dẻ đạn luôn nhanh.
nha. Chết người luôn anh ơi. Ủa, bữa này gắn này gạnh lắm. Còn vô nha. Mở anh Quy ơi.
con cho nắp đậu bò nè. Đúng không? Nhớ không? Mình bỏ vô đây, mình bỏ vô đây. Chứ đụng mà đang chạy nó tắt máy giữa đường chết tôi luôn á. Chạy đi cái mầm này nó sẽ khác như vậy có gì thành phần chơi đồ xịn chứ như góc đường đồ cái lên nó mót luôn cái hàng tôi đang nữa còn á như vậy gắn vô được rồi đúng không, là mới hẹn được xong rồi tại sao nó kêu là 21 phải cầm cái viên giá này có máu dầu luôn thì cũng tới anh buông anh tới giờ bận bịu rồi. Chọn là tay mà nhà chứ chọn không. Ủa con đó là của nó luôn á hả? Đúng rồi.
giờ bận cho mệt dép quá.